masalah yang upgrade untuk RAM upgrade RAM dengan HD. Đây thuốc lưới rồi. Đây đọc này. Đây là đọc. Bòn xin mời. Ok lấy nó đến cái dân upgrade RAM upgrade RAM bàn pi đa mà bàn pi miền slot tí hay âm thu 10 slot hay 10 slot MSI GF chất RAM pin cho nó tự đọc nên cái dân up về miền RAM pi slot âm thu 1 slot hay nâng HD 1 slot ok lấy dân đó còn bay chi tranh này vậy ở trong cái mô cùng bài trí hay nên tầm thu dàn lập pi nói dân đó cùng bài trí trắng dân ép đắp bằng mùi chi bị đâm cho vô sản pi okay. Đây bóng không lẽ là sai mày rồi Được được. Trời đó Vì là hả? Đây chẳng hạn đi, chẳng hạn đi. Hoặc rằng rồi không dân nghiền
Bởi đi, ăn cho mình sắc này. Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. A little sign in here, a better Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on the area. Okay, enough intro. Let's dig in. Your region is set to the United States. Is that right? Your keyboard is set to US. Want to stick with that? Do you also... Now let's get you connected to a network. Just so you know, next up, the legal. Type what you want to name your account. Almost done now. We just need to get a few more things polished up for you, and Windows will be all yours. Looking forward to helping out. Cái tư tưởng rằng nhưng mà trái rồi.